Hoàn hồn vũ với mẹ nó rồi. Ôi, anh xin lỗi. Ôi trời ơi, con ơi. Vũ đây này. Vũ đây này. Ê, lâu lắm quá lâu rồi. Ôi trời ơi. Cái đường này là đường cũ mà, chứng tỏ nếu mà chúng ta vẫn trước thằng đặt đường kia là cũng sẽ đi ở chỗ tao đấy. Anh em mình sẽ gặp nhau được nào? Cứ đi tiếp đi. Anh em sẽ gặp nhau. Đây rồi, anh em đây rồi. Đấy. Đấy, tám này cùng đây rồi. Anh đi trước đi trước. Mẹ đi. Lần trước tao đi rồi. Lần trước em cũng đi trước rồi. Anh cứ lỗi. Anh cứ lỗi. Tao bay xuống cái phòng màu trắng rồi. Thế, được chưa? Chọn cửa đi đây. Lên. Này là tiếng kiểu tiếng hê hê. Sao trong ngày tối thế? Chắc cái này thì nhớ được. Chắc cái này chú đi đi. Ôi, ta đi ngoài, đi tiếp đi ngoài. Đi tiếp phải gặp anh em đấy. Đây đưa cửa này anh vào đây này. Ông ta chỉ chào anh phải chỉ mở cửa xong mình ra tôi không buồn được. Em mở một cửa này nó biết mày đây có mới mà đi chuyện mở cửa đi hẳn vào đeo một cái luật mà luật mở cửa xong rồi thằng khác phải vào tác chết rồi. Nhanh lên. Đi vào cứu hút nhanh lên. Cổ thân đó. Ui được đấy. Cái gì? Có cái gì đâu. Ui thế này anh vào đây xem gì không dám sao vào được. Đi vào vấn đề. Anh vào cho nó quả liệu không ơn. Anh lùi ra đấy mày mày vào rùi vào cho nó quả liệu không ơn. Quả liệu số bóng liệu không ơn. Xem thời gì của con coi đừng có vớ vẩn cái lên. Quả liệu không ơn luôn. Được chưa? Đây chính là cũng đây còn déo gì nữa. Cũng thấy cái tập rồi. Nào vừa là bố cũng hay sao ấy. Vào cửa đấy đi. Để thằng Anh đấy đi vào đi. Thế sao cũng mà chết? Không, thằng em lấy cũng mà chết. Chết. Mày cửa sau lưng. Nhanh mẹ lên. Đến lượt mày cửa sau lưng nhanh lên. Cũng đang vang vọng kìa. Mày con mê. Lên em thấy anh quen lắm. Nào cũng biết. Mình sẽ chơi đây này. Thế à? Đúng rồi. Đúng rồi. Đấy, để anh đi chơi. Trước khi đéo được, nó chỉ có một đường. Anh phải đi. Mẹ chồng nó không phanh của đéo gì đấy. Á, đấy ta. Chỉ có một đường đi, mày phải đi. Tao không thể cứ lùi đâu được. Đi, lùi được, em lùi cái một nhét đi. Không đi được. Một đường thôi, phải tiến lên. Cái kinh cái gì? Tên lên. Đâu? Em ra đâu đấy? Chết rồi, tao mày kẹp nhau con mẹ nó rồi. Sao đó? Này. Cứ mở cái cửa ra chứ là mở cửa nào? Kẹp mẹ với nhau ở đây chưa đạt ơi. Để anh biết nhá. Ta chết rồi, cháu chết.
Con lấy rồi vậy. Phải đâu rồi. Đi rồi cái đi rồi tiếp theo đi sợ đâu. Rồi. Thằng xuống đây thôi. Nha. Ủa? Rất nhẹ nhàng. Nó ở dưới bộ, nó vươn tay lên trên, nó bóc chết chứ sao. Giải pháp rồi đi thôn mẹ. Mày tính được mày đi được. Đi được, cái này mắc rồi. Không biết à? Sao đi từ từ thôi. Đây. Lại đây. Ôi vào đây cái mình đi cùng nhau thôi. Không phải sợ là tao là đạp bây giờ là một đường lắm rồi. Sợ rồi rồi, đi chơi đi. Vào đây không ơi. Cứ phải sợ anh yêu gì. Giờ này thì em chắc không sai có cửa liên toàn. Rồi cửa những cái đã đừng xuống voi về xuống là cơ cứ mở cho cái cửa mở cái cửa nào không được tiếng nghe sống ở cái gì buồn về bố à bị được buồn nhà ơi đấy bố ấy rồi bố ơi đi cùng bọn anh đi không phải sợ cả đi bố vào đây em ạ bố năm nay đã thất xưa rồi sau khi mà bị sợ mang quá cũng đã biến hình như mẹ rồi đi vào dãy bắt cửa cái này thôi đấy có bao nhiêu ma bọn tao đi hết rồi đéo còn cái gì đâu có đi trước gì có sợ cái gì có bao nhiêu ma bọn tao đi qua hết rồi có thằng nào nó cả đồng thoại hết một đâu bây giờ chỉ có đi nó bị kẹt thôi thằng ma thì bắn chết hết rồi khổ đi được hết luôn rồi lùi lại lùi nữa rồi rất khổ ra đừng thầy ta muốn mày đi tìm cái chết của mày chết chưa nó như thế đấy chạm đây rất đơn giản đi không phải kem người ta tránh lại nhá đừng có động nhá rồi cái quả này rất không vấn đề có thể chết đấy mày đi rồi mà đây ngã xuống đây mày đừng có ngã xuống vội nhá chúng ta đi ra khỏi chỗ này đã xuống gì rồi xuống đây rồi ta đi vào đây nhá xong tao lùi đây nhá mày không vào nhá rồi vào đây bây giờ lực mày trước đi lên mẹ mà cái gì ấy tao bị tách đường mẹ rồi giọng cười giống giọng thằng phố bánh cứt ạ cái thằng gì của bọn em đấy luôn giết luôn anh đâu rồi tao đây mày phải làm đây nó mở ra đấy mở đúng rồi đấy vào đây ôi tốt đây thôi anh đi tiếp đi rồi xuống đây tao đi trước rồi đưa được mày xuống đây
đi nhá, bọn tao bị kẹt nhá. Rồi. Bạn này hay lắm. Nhìn cái con đéo là luôn kia đấy. Wow, rồi, Phú mà. Đây chính là hình Phú đấy có gì. Rồi. Ôi. Đây là gì Phú đi này, đôi chân Phú đây này. Ôi sao anh phải chết làm thế đây. Đây một người này thôi. Ôi sao chết phạm quá. Cái đó đi, tiếp. Hai đường dẫn dắt tao vào trong kia rồi, giờ cần mày đi cái này. Em vừa nhảy xuống, vừa nhảy cái đéo đi. Bê, không phải sợ nó đi rồi. Nó đi rồi. Không biết đối với cả nhà của mình, nếu như mà có một cái hình ảnh gì đó trong năm 2021 thì đó là hình ảnh gì ta? Mình nhớ là cái năm 2021 với em á, cái hình ảnh của năm 2021 á, hồi nãy lúc ngồi em ăn cơm sườn ở ngoài quán này nè, rồi tôi thấy cái hình ảnh của năm 2021, cái tâm, the tâm in the dark, tâm tối á mọi người. Trời ơi, dạ, dạ, mọi người, đầu chặt, tâm tối, nhưng mà may á, là nhờ có những người bạn của tụi em mà em mới có thể thêm cái sự lạc quan, thêm cái sự quyết tâm để mình có thể bước qua một cái vùng khác. Tụi em tạm gọi đó là vùng tâm sáng. Tâm sáng, dạ. Vì đây là một cái show rất là đặc biệt nên em cũng muốn mở đầu theo một cách đặc biệt để tìm một cách gì đó nó hardcore. Yeah. Nghe từ hardcore thì mọi người thấy nó có từ hát. Yeah. Em sẽ hát mọi người. Ok, yeah. Mọi người nghe rõ không? Nghe rõ tôi đi trên tàu, tôi đi chơi em có biết rồi. Hello các bạn, bạn hôm nay sao? Mình hỏi bạn cao cao. Beverly, how are you? Vui vai, đi vui, hôm nay đi vui. Vui đúng không? Mình cũng vui. Hôm nay ai là người lần đầu tiên xem show live, làm ơn xin giơ tay. Wow, nhiều ha, nhiều ghê trời. Và trong chương trình này dài trong 1 tiếng rưỡi, nhiều khi 2 tiếng rưỡi, tùy diễn viên hay là vợ. Và trong chương trình làm ơn tuân theo thì đầu tiên nè, đừng lên online Facebook, Zalo, LinkedIn, Instagram, TikTok, music, Instagram, thông tin.com.vn. Nhớ chưa? Nhớ chưa? Nhớ chưa? Ok. Không nên nói chuyện là điều thứ hai.
Dạ. Điện thoại ai kêu to? Tắt chuông. Tắt chuông. Ok. Xong rồi. Giờ mình vô show hen. Vô show. Và người ra sau đây. Xin một tràng vỗ tay thật to để chào đón viên thứ hai đồng thoại đầu tiên của chúng ta trong hôm nay. Nhi Võ. Nhi Võ. Hello mọi người, Tết sắp đến rồi đó mọi người có ai mình chuẩn bị gì cho Tết chưa? Rồi, em ru ha, kinh tế năm nay hình như là mọi người không có nôn Tết đâu hả mọi người? Trời ơi, vì thì ngoài mua đồ Tết, ngoài chuẩn bị bồ này kia thì có một việc quan trọng chứ mọi người có ai làm chưa? Đó là có ai mình đòi nợ chưa? Rồi cái đó quan trọng lắm mọi người, đòi nợ sau ăn Tết với em được. Sở dĩ mà em hỏi như vậy á là tại vì em cũng từng bị người ta biết nợ. Thì cái tháng 3 năm rồi nè, tự nhiên một ngày đẹp trời, sếp của em kêu em vào riêng trong phòng học. Em coi phim hơi nhiều mọi người, cho nên tự nhiên lúc đó em liên tưởng những cái hình ảnh rất là cổ điển, ví dụ như là La Hán đẩy xe bò rồi là chiên ông thái đào này kia đó mọi người. Em đi coi phim hơi nhiều đó, nhưng mà cuối cùng không, vô họ bình thường thôi, không chỉ cho không có đẩy xe bò gì hết. Sếp em là người giàu mà em giống như là sự phát triển của phúc lợi xã hội vậy đó, tại không phải người giàu nào cũng muốn đẩy mạnh. Thì thường mà họp riêng như vậy là mình phải lên một cái gì đó, em cũng lên luôn, mà lên đường ra khỏi công ty cùng với 90% nhân sự khác vì Covid. Ở đây mình có ai mình thất nghiệp vì Covid không ta? Thôi, không ai cả, coi như một mình em thất bại. Rồi, thôi. Thì nói chung cái việc mà thất nghiệp vì Covid với mọi người em có thể chấp nhận được, có thể dễ hiểu được, đúng không mọi người? Nhưng mà cái em không hiểu ở đây á, tất cả nhân viên rời công ty với một cái số nợ nhất định. Cái khoản nợ đó mà nó cũng nhiều á mọi người, nó nhiều tới cái mức mà em lên Google em search làm gì được với số tiền này, thì Google trả về cho em kết quả là 2 cái xe máy Samsung, 2 cái iPhone 13, 2 cái túi ngực nano hình giọt nước USA chống tràn bao bớt. Sao chị cười? Chị bị cười quá. Thì em không hiểu tại sao tự nhiên suggest chị em cái đó, tại vì em cũng có 2 cái mẹ thiên nhiên đang tặng rồi, cho nên em cũng không có cần. Nhưng mà nhờ vậy tôi biết cái số nợ của em nó rất là to, nó quá khỏi tầm tay của em luôn, nó là em khó thở. Lúc mà ra đi sếp em có hứa một câu chắc định là tháng 8 này chắc chắn anh trả. Em không biết có nên tin không, tại vì câu này em nghe rất quen, rất nhiều lần trước rồi mọi người. Mọi người chỉ cần đổi số 8 thành số 6, số 4, số 2 đem câu em đi giao thừa thất tịch ở câu cái An Giang. Em im lặng sống lây lắc qua cái tháng giãn cách đó mọi người, tháng 3 rồi giãn cách nè đó, em im lặng sống qua mấy cái tháng đó thì nó chưa chết là không chết được rồi, thì mình mượn tiền này kia mình không có đói bữa no thì cũng được, có cái khổ mà mỗi lần cần mua thì cũng xử luôn. Tự nhiên bên thêm trong Chí Phèo thốt lên ai cho tao liên huyện, Chi Võ thốt lên ai cho tao liên tháng. Và rồi em đợi từng ngày tháng 8 cũng đến. Mọi người nghĩ trả không? Phút này nghĩ trả không mọi người? Vậy hả? Tháng 8 xong em nghe tin vui lắm. Tháng 8 em nghe tin là hết dịch trả. Trời, trả lương mà tưởng bán gia cầm không chứ hết dịch. Hết dịch cũng phải còn già chứ, đợi hoài đợi 8-9 tháng trời rồi bây giờ chưa hết dịch. Và lúc đó như Chí Phèo nhà em mừng. Nếu như Chí Phèo không thẳng tới nhà Bá Kiến thì em không thể nào mà không thẳng tới nhà sếp của em được, để đang giãn cách rồi ra đường bị bắt chết, hiểu không? Em không có biết tiền của em nó có phải là hàng hóa thiết yếu hay không, nên em không đi. Xong gọi điện thoại ỏi em trời,
đâu hề có ý muốn quỵt. Thì lúc đó em chỉ còn đúng một con đường thôi, đó là em viết mail, em chửi. Cái mail của em nó như sau dạ, cho nên cái mail của em Tim ơi, dạ đây, đó là cái mail của em, giúp đó, giúp em trả lời cái câu chuyện. Tôi đau lòng với mình. Kinh thương quy công ty, chia tên lại cho nó đỡ động chạm. Em biết tin mình sẽ phải chia sẻ khó khăn cùng với BOD. Từ cái ngày á, con của bạn em nó mới đẻ đến nay, nó đã biết nói, biết tư duy, biết nghĩ suy về tương lai. Vậy á, mà số tiền lương nó vẫn không thấy đâu. Trước khi bắt đầu, em muốn nói với công ty một câu. Đó là điểm giống nhau giữa ngày thanh toán nợ lương của quý công ty và một lần làm tình thất bại là gì? Đó là chờ hoài mà không thấy tới. Bấy lâu nay em im lặng là vì em mong nếu lỡ có gặp nhau trong dòng đời tấp nập, một người nói với nhau dẫu chỉ là giả trân. Nhưng thuyền ra đến biển còn chìm, nợ lương lâu quá biết chìm làm sao. Em cảm giác em tin vào lời hứa trả lương của quý công ty, giống như em tin vào ước hẹn 100 năm của thằng bồ cũ đã lấy vợ. Nên hôm nay em viết mail này xin mong quý công ty thanh toán toàn bộ số tiền lương cho em qua số tài khoản 036130332827 Vietcombank Võ Yên Nhi chi nhánh Cần Thơ. Em để số tài khoản luôn để có ai muốn donate cho em, donate khi em diễn này rồi không ai muốn em nữa đâu. Thì em gửi cái đó mọi người, em gửi cho sếp của em, xong rồi em CC cho tất cả đồng nghiệp của em luôn mọi người. Xong mới có người đọc xong thấy ủa gì? Thôi, mày viết cái mail gì mà như mày viết hài độc thoại vậy, có khi nào mốt mày đọc lên mày diễn hài độc thoại được không? Đoán xem. Xong rồi một ngày hôm sau, em ngồi vừa đeo cái AirPods của em, thì em vừa xem cái show Moga Baby của em, mọi người show online của em đó. Thì tự nhiên điện thoại nó kêu lên xinh xinh. Cái gì mọi người? Số tài khoản ngân hàng của em vừa được cộng vào một cặp túi ngực nano hình giọt nước USA. Trời ơi! Trời ơi mọi người! Lúc đó em muốn khóc luôn á mọi người, em muốn khóc luôn mà em không khóc tại vì lúc đó có tiền rồi mọi người giàu không khóc. Từ bây giờ từ giờ mua 10 cái tai nghe cũng được không? 2 cái nhét cổ tay, 2 cái nhét cổ mũi, 6 cái nằm trong miệng, thành 10 đêm. Bởi vậy em nói thiệt đó, cái chuyện này đối với em, nói chung em cũng chỉ là một em bé tỉnh, một em gái miền Tây lên đây đi làm cho mọi người. Em tin hết mọi người, ai nói gì em cũng tin cho nó. Mà tự nhiên làm vậy với em cảm thấy có một tổn thương. Nhưng mà nhờ cái chuyện này á, em mới thấy nhờ vậy em mới trở nên mạnh mẽ hơn và quyết đoán hơn. Em Bình Nhi, cảm ơn mọi người. Đi bộ không giờ ở đây được lớn không à? Trời, một chiếc tâm tư thật là cao cao. Yeah. Chào Olympic Plus, anh Tết hơn, nhẹ nhàng hơn. Và một cái người mà cũng rất là sợ nhận một cái bức thư này, cũng không muốn nhận cái bức thư này, đó chính là cái người điện thoại tiếp theo trên đây. Anh này cực kỳ thích trồng cây luôn. Anh trồng rất nhiều cây, anh mê cây đến nỗi là một ngày nào đó anh biến thành một cái cây. Cây gì cái gì? Cây OL. Một chàng ở đây để chào đón anh Wendy. Hello, để chào mọi người. Mọi người biết á, là em chưa bao giờ có cơ hội mà trình diễn ở một cái sân khấu nó có nhiều máu như vậy. Chỉ có bóng đen, nó còn nhiều có bóng đen. Khi mà em đứng ở đây, em cảm giác cái ranh giới giữa hai thứ đối lập nhau nó mong manh lắm.
từ sáng đi qua tối nó khác nhau có mấy bước chân rồi. Thì em nghĩ là tất cả chúng ta đều nhớ cái giai đoạn 2 năm vừa qua nó có một điểm tối mà em nghĩ mọi người đều thấy rõ, đó là Covid. Không biết mọi người cảm thấy cái con Covid nó là trong thể loại gì, nhưng mà với em á, Covid nó giống như là một ốc nhẹ nhàng phủ em vậy. Tại vì dịch gì mà lâu chứ. Ngày nào cũng tăng ca. Cái show mà đầu tiên là sau dịch đó của tụi em nó cùng số lượng nó cũng bằng khán giả ngàn em, tức là 40 người, nhưng mà nó khác là trong một cái sân khấu 400 người. Em đứng ở trên đây em nhìn xuống em tưởng là em đang nhìn ranh cửa của phim Nam cũng rồi cái gì nữa, nhưng mà ít ra nó không đỡ nha. Chuyện online á nó trầm cảm hơn mọi người. Tại vì cái show online em tắt 3 loại trái cây em có ghét, tắt tất cả, tắt tất cả đó. Rồi diễn ai coi, tức là mình biểu diễn cái này diễn viên đứng khán giả ngồi, còn thì bên online á diễn viên ngồi màn đứng. Em đã coi một cái video em diễn online rồi. Cái lúc mà em diễn á, em nghĩ là nó khá ổn luôn á, nhưng mà lúc em coi lại á, em thấy nó khá bận. Cái này nè mọi người, hello mọi người, em là Minh, em coi cái đứa nó xong, em không bao giờ diễn là một lần, nhưng mà cũng biết đơn cho em chuyện đó. Mọi người biết là khi mà diễn online em còn không nghe được tiếng cười của mình nó rất phức tạp. Trả lời theo là thì em nghĩ là không lẽ một cái trốn các cái chuyện online phải đó. Bởi vì em nhận ra một chuyện là chuyện online có những thứ mà offline không làm được. Ví dụ như là cùng một lúc em có thể nghe suy nghĩ của tất cả khán giả luôn, và bây giờ ở đây mọi người làm nó cùng lúc là chết em. Chuyện online á, mình sẽ có những cái phòng mà sức chứa lên tới 1000 người nếu mình có mua gói premium, nhưng mà ở đây thì không, đúng không? Nó có nhiều cơ hội và em bắt đầu em thích nghi dần với cái công việc diễn online. Bên cạnh việc thích nghi với diễn online còn một thứ em thích nghi nữa ở trong cái mùa dịch, đó là giọt mũi. Chưa bao giờ em nghĩ là em để cho nhiều đàn ông giọt trên người em như vậy luôn á. Còn giọt 2 lần, giọt cái mặt gia đình em giọt gia đình em luôn. Em đã từng gặp một cái anh kia rồi, trời ơi, anh đi cái tướng mà em nhìn em tưởng tàu tiền Mỹ không, tại anh đô. Em té xong nó máy em nhìn em á, nó Tết người ta hỏi khi muốn lưng, nhìn mày như lưng vậy. Test em mà cái lỗ mũi em muốn test làm đôi. Mọi người biết á, khi mà test nhiều quá nghe các bạn hát thì trong đầu đây mình test nhiều cũng phải đáng 1 triệu, tại vì nó an toàn nhưng cũng cần cho sức khỏe của mình, nhưng mà để đảm bảo cho sức khỏe và cả sự an toàn của tinh thần của em á, nên lúc mà trước khi test á em nghe chứ em không bao giờ chạy ra ngồi test đi lú đầu ra khỏi cửa chứ đó. Bây giờ em thấy ai là đi đứng nhẹ nhàng ở đây đứng mà buông giọt em cạnh nó quay đó, người đó của tôi đó. Thì em có thấy một cái anh kia làm test như này. Trời ơi, test này tụi em làm một điều đó, làm đúng nhanh luôn á. Rồi, Obama smile của tôi chạy vô, trận test không làm đó là chuyên nghiệp đi. Bởi vì mình không test cho nhiều mất. Bị thả hỏi anh trả lời được ở sau. Anh nói bao nhiêu lần rồi đã, tức là mình làm công việc cộng đồng mình không nói chuyện riêng. Em trai đi theo anh chút xíu nè nha, anh chỉ nói một lần thôi nha, không bao giờ như vậy nha, có mọi người ta sẽ rất là đau nha. Anh đứng luôn đi em, rồi ok nha, thôi anh quay lại anh test cho nha. Ổn chứ bây giờ có lần mà test nhanh quay mà nó lâu vậy. Nhưng không sao, đây là thứ mà mình làm, mình phải quen thôi. Tự nhủ là sau này sẽ đi cho CV
Ngọc ở đâu người ta biết cái sức chịu đựng của em, người ta biết là sau này đi làm có ai đâm chọc em không nhột. Ghê không? Ghê không? Trời ơi, tích cực lên đấy. Cỡ nào chơi không? Thì sau cái giai đoạn mà giãn cách đó, kinh khủng đó, thì em cũng được thả ra. Thì một điều là với mọi người không còn mọi người ta thay đổi rồi. Thì vì chung cư em có một xe máy, thì hãy dùng cái này là xe máy nha. Xe máy chung cư em đã sai vậy. Thì trong lúc em đứng em đợi xe máy, em thấy một chuyện lạ nữa, đó là cái bấm của xe máy. Nó không giống như hồi xưa, không có bấm bằng tay, bấm bằng rất nhiều phút tỉ khác nhau. Mình chỉ biết cái này đúng không? Nó bấm bằng gì vậy? Bấm bằng thẻ đúng không? Bấm bằng chìa khóa, mình có gì mình bấm cái đó. Nhưng mà có cái cô kia mình lợi hại hơn nữa. Đó là cô cầm cái chai xịt cồn. Cầm chai xịt cồn không gì lạ hết trơn. Cái cách cầm mới là đừng cầm cồn đi chung cư, đi đâu đi không rong nữa. Cô đi đổi đặc điểm. Cô lấy cồn bắt một máy chung cư rồi. Lạ quỷ đó. Em phải đi chung với mấy cô này. Em muốn biết tiếp theo cái điều gì xảy ra. Có lẽ cũng đi vô thằng này. Ủa siêu kỹ luôn. Tức là trước khi mà cô bấm á, cô sẽ nút á. Xong cô bấm cái nút xịt cạnh. Xong tự xịt. Hay chi cô chỉ làm điều đó cho cổ. Cô làm tất cả những điều đó. Thì tới lúc mà cổ ra mình biết cái nguyên mọi người bên đây động lòng thì wow, đi ra cái đứa dịch giả nhớ cẩn thận nha. Thì chưa bao giờ em gặp người lạ lùng như vậy hết. Em nghĩ là em thì thực ra là cái năm 2 năm vừa rồi chưa bao giờ em làm điều chuyện lần gì hết. Chưa bao giờ em nghĩ có một ngày cái người gõ cửa nhà em là cái bộ đội chứng mình gói kìa. Em cũng chưa bao giờ nghĩ là ATM ngoài tiền còn có thể rút gạo như là oxy nữa. Em cũng chưa bao giờ nghĩ là thẻ xanh rất có giá trị ở Việt Nam. Chưa bao giờ em nghĩ là khẩu trang nó đang biến thành một phụ kiện, một cồn nó là một loại linh hoa. Mà con người chưa bao giờ còn là một tội của tình yêu. Em nghĩ Covid chưa bao giờ là một điểm sáng đó. Chưa bao giờ nó là một điều tốt đó. Nhưng mà nếu như mình cứ chăm chăm mình nhìn vào những cái điểm tối đó, những cái điều này đó, em nghĩ vô tình mình bỏ qua những cái điều sáng nó đâu đó một kia. Em nghĩ là còn nhiều điều chưa bao giờ sẽ xảy ra nữa. Nhưng mà mình đợi để mọi thứ nó bình thường lại thì đợi tới bao giờ. Nên mình nghĩ là mình bình tĩnh chút xíu, mình đạt có chút xíu và mình thích nghi chút xíu thì chắc lúc đó công việc của mình nó sẽ cởi mở, mình sẽ thấy đâu đó mình kia nó có những cái tích cực và em tin mọi thứ nó sẽ ổn định hơn, nó sẽ vui vẻ hơn và mọi thứ nó cũng sẽ từ từ nó tốt dần lên và chúng ta sẽ có được hơn vô này thì lúc đó mọi thứ sẽ sáng sủa lên. Rồi, cảm ơn mọi người. Dạ đi được này, dạ cảm ơn em. Dạ. Chào ở đây nó được Minh Thi được không ạ? Anh trai em. Dạ. Ok, thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với khoan trước khi đến với cái người này thì sẵn tiện Covid thì chắc là mọi người cũng thấy trong cái mùa Covid thì chúng ta mất rất là nhiều thứ đúng không ạ? Em cũng mất rất là nhiều thứ quan trọng, thứ 2, thứ 3, thứ 5, 6, 7 chương trình mất hết các cái thứ đó. Nhưng mà có một cái thứ mà em không bao giờ quên được, đó chính là thứ tự diễn ngày hôm nay. Và ngay bây giờ đây chúng ta sẽ cùng nhau đến với câu chuyện của Phương Nam.
một cái không gian như thế này, em thấy nó rất phù hợp để chúng ta nói về một chủ đề, đó là tình. Em sẽ hỏi mọi người một câu nha, đã bao giờ mọi người gặp một cái cặp đôi và họ rất đẹp đôi, họ yêu nhau một khoảng thời gian khá dài, đủ để những người như chúng ta nhìn vào họ và sẽ nói một cái câu rồi: hai cái đứa này nó không cưới nhau tao đi bằng đầu. Rồi khi mà cái cặp đôi đó họ không lấy nhau được, vẫn đi bằng hai chân. Thì tại sao em lại nói về cái câu chuyện đó? Bởi vì em có một mối tình giống như vậy, và mối tình đó là mối tình với Hà Đồng Thoại. Em và Hà Đồng Thoại yêu nhau. Em đến với Hà Đồng Thoại nó giống như là quan hệ tình dục không an toàn. Thử lần đầu là chính. Tụi em yêu nhau trong sáng. Vào một hôm, một người thứ ba xuất hiện. Cái cô gái này tên là cô Diếp. Cô biết đến vì các em và người yêu quen, tụi em không được gặp nhau, tụi em không được ở bên nhau. Cái nơi mà tụi em hay lên đỉnh cùng nhau là sân khấu, một đống cười. Em phải về diễn online rồi, theo qua mạng người ta mà làm sai bên nhau. Em cũng cố gắng trong mùa dịch em nghĩ 2-3 kịch bản hài, và em cố gắng làm cho nó hài, cho nó hề, nó không hề hài. Và rồi em nhận ra là cái mối quan hệ này và bản thân em cần một phản lực. Em có nói với sếp quen: anh, em nghỉ diễn 2 tuần. Không chỉ nữa, em không yêu, em không gặp người yêu em, không đứng với sân khấu, không biết gì nữa. Rồi đó là em nghỉ. Sếp quen kêu ôi Cường đi nghỉ. Cái ủa em kéo em kêu. Lúc đó em nghĩ là trời, anh em xin nghỉ. Sếp quen nói trời mày nghĩ sao vậy Nam? Mày nghĩ rồi ai diễn? Nhưng không, sếp quen nói là mày nghĩ mày là ai? Không. Khi mọi người đang buồn, mọi người đang muốn tránh xa người yêu của mình, bỗng nhiên những người xung quanh lại gặp mình và nhắc mình về cái mối tình. Trời anh Nam, em thích anh lắm á, dễ thương á, anh với chị mà Hai Đồng Thoại hợp nhau hết trơn, em thích coi anh chị. Trời sao lâu quá không thấy hai chị ở bên nhau vậy? Sao lâu quá không thấy anh chị? Cái em mới nói Trời, anh nói sao chứ anh mà nghĩ diễn anh làm gì? Lúc đó trong đầu em cũng có cái câu hỏi là thế là bây giờ mình nghĩ chuyện thì mình làm cái gì? Không được. Mình phải suy nghĩ tới cái biện pháp nào thoát ra khỏi tình cảnh này. Mình phải nhìn về một cái hướng sáng hơn. Em mới nhớ lại là trước khi em quen Hà Đồng Thoại, em từng đắm đuối với một người. Đó là vậy. Em nói với em: anh đi đi anh, em sẽ đi dạy đi anh. Đây là cái hướng sáng sủa nhất trong cuộc đời em sẽ đi anh. Em đâu có chắc nữa. Chắc. Nhưng mà ok mày nghĩ với anh đúng không? Rồi tao sẽ dẫn mày đi một cái chương trình này. Cái chương trình này là chương trình nói tiếng Anh. Nếu mày đi được thì ok, cho mày nghỉ chuyện này mà nói tiếng Anh. Còn nếu mày dẫn em đến một cái chương trình tên là IELTS Face Off. Chương trình IELTS Face Off là một chương trình mà những người còn ngồi lại với nhau và họ thảo luận về một cái vấn đề mà chính chúng ta cũng không biết trả lời bằng tiếng Việt.
cái họ tập kiểu ok, today we have Sài Gòn Tếu, this is Wile and Phương Wile, please introduce yourself. Wile làm một chàng 10 phút. And now, please introduce yourself. Hello everybody, my name is Phương Nam and mình nói tiếng Việt được không mọi người? Không được, giới thiệu đi, bằng tiếng Anh kìa. I'm a stand-up comedian and beside that, I'm a human being. Đến một lúc Thảo Tâm hỏi một câu mà em không biết nó hỏi cái gì. Và Huy Lê bắt đầu trả lời bằng tiếng Anh nói and how about you now? I'm like yes. Không ổn rồi. Cái con đường này nó không sáng sủa. Và hình như là em nhận ra con đường thực sự của mình là phải quay trở lại. Xin xếp em chỉ thêm 2 tuần nữa. Trời ơi, anh ơi. Chúng ta hoang mang lắm rồi. Xem giờ sao? Giờ không biết diễn nữa đúng không? Không diễn thì nghe biết hết. Nhìn mọi người diễn. Nhìn đồng nghiệp của mày diễn. Ở dưới đất con. Và sau suốt 2 tuần sau, em đứng ở phía khán giả, em đứng ở phía khán giả, em đứng ở những cuộc tối, em nhìn về phía spotlight, em nhìn những người đồng nghiệp của em diễn, và trong em xuất hiện một cảm giác em ghen rồi, ghen. Người yêu mình nó tỉnh cho người khác, nó quật người yêu mình. Trời, tao cách xuống mimi á, Nhi bỏ phải lên đỉnh như yêu em. Tức luôn rồi, khó chịu lắm, không được. Đấy, anh, em sẽ diễn, em sẽ lên sân khấu. Em phải diễn. Người yêu của em không ai hiểu em bằng đó. Em buồn thì em sẽ diễn về chuyện em buồn. Em không muốn diễn, em sẽ diễn về chuyện em không muốn diễn. Và đó là giải pháp của em. Em không muốn cái tình trạng nó xảy ra, em sẽ phải lên sân khấu. Và hôm nay em xuống đây. Cảm ơn mọi người, đây là tôi được diễn của Trời ơi, đôi khi chúng ta thấy cái con đường chúng ta đi đôi khi nó đâu phải lúc nào cũng bằng phẳng đâu mà đôi khi nó sẽ gặp ghềnh mà nó xa xăm dịu vời, nó giống như con đường Phạm Thế Hiển này đó. Em học một cây đó. Thì như mà mọi người chúng ta đã thấy 3 diễn viên hài đồng thoại, 3 màu sắc khác nhau. Người ta nói là một tiếng cười là bằng 10 thang thuốc bổ, đúng không ạ? Ngày hôm nay chúng ta có 1 tiếng rưỡi, vị chi là 15 thang mọi người. Nên mỗi diễn viên hài đồng thoại ở đây sẽ là mỗi người hút thuốc khác nhau, mỗi người sẽ có một màu sắc khác nhau. Có người đứng trên đây nói cái là một người cười, có những người đứng trên đây body language cái một người cười, có những người đứng trên đây thở với một người cười. Em không thuộc nhóm người đó. Ngày xưa lúc mà em đàn guitar rồi em học đàn á, thì khi vô cái lớp đàn thì em có phát hiện ra một cái sự thật này, em kể cho người nghe. Con gái á, đối với những bạn nữ á, với những bạn nữ á, thì con trai không nhất thiết là phải đàn hay mà phải đàng hoàng. Có biết không ạ? Yeah. Và tiết mục tiếp theo là một tiết mục đàn hay, đàng hoàng, đàn vui nữa. Yeah. Chỉ có một xíu một cái đàn là bạn này bạn không có đàn đúng đâu. Và một tràng pháo tay để dành cho đàn em của Sài Gòn Tếu và Trọng Phan. Rất là vui thì gặp mọi người sau một cái thời gian dài. Chúng ta đều biết là trong 2 năm qua chúng ta đã phải chịu dịch Covid và
đối với em thì em có cảm giác là kể từ khi Covid nó xảy ra, nó giống như là mỗi ngày mình quan sát một cái trận chiến giữa âm và dương, mình tìm mọi cách để mình né dương tính, và sau đó mình thở vào khi mình nằm được. Trong suốt cái khoảng thời gian mà giãn cách đó, thì em có rất là nhiều thời gian ở nhà, nên em đã học và em đã thử cái đó. Lúc đó em phát hiện ra là ngoài âm tính khiến cho mình thở vào nhẹ nhõm, thì nó sẽ có một cái âm khác khiến cho mình vui vẻ, tích cực. Ta-da! Đó là âm nhạc. Mẹ em là một cái người phụ nữ rất là lạc quan. Thì có một cái chuyện gì đó nó xấu nó xảy tới với mẹ, thì mẹ sẽ luôn nhìn vào một cái mặt tốt nào đó của nó. Ví dụ như mẹ lên mạng, mẹ đặt mua một cái đôi giày, mẹ rất là thích, cuối cùng người ta không có giao tới, thì mẹ sẽ nói là thôi, đó là tiền, nó không phải trả tiền, tốt tiền, nó không giao tới thì em không. Mẹ có hình trên Facebook, sau đó không ai comment, không ai like, nghe chị cười cũng không hiểu ha. Thì mẹ sẽ nói là thôi, comment làm gì, nó làm gì ta gắn với mình, nó không comment đâu. Lại comment bắt câu phải trả lời, tốn thời gian chờ bán, không làm chuyện khác được. Thì em sống với mẹ từ nhỏ cho nên thành ra em ảnh hưởng vào cái tính cách này của mẹ. Rồi khi em càng lớn thì em càng nhận ra là trong cuộc sống có rất là ít những cái thứ mà nó sẽ xảy ra đúng theo ý của mình. Và em muốn nói về sự lạc quan giữa muôn vàng cái thứ xui xẻo trong cuộc sống này. Rồi là khi xa tình hoài từ mỗi hôm qua, nhưng xa thôi vì chưa bao giờ. Chị gái, đây là một bơi tư nhân chỉ dành cho người có sức mạnh lắm. Chào anh em, khỏe không? Hôm nay chủ nhật khỏe không anh em? Hôm nay chủ nhật này hơi âm u tí nhỉ? Ông sẽ làm video kinh dị biết kéo giám sát nhiều trăm. Ôi dồi ôi, anh em xem kênh tôi bây giờ
6-7 năm rồi cũng dám xem đến được game kinh sĩ à? Không bảy sắp hẹn rồi. Tháng 1 đâu rồi? Tháng 1 này chưa có clip tháng 1 này nên mọi người bạn cứt làm clip tháng 1 này đéo đâu, chưa làm đây các bạn. Nói thật với em một câu thì cho nhanh. Trời ơi, rồi như ác thì cũng có bài sẽ xóa này thì tháng thì của anh em cho nhanh. Ví dụ từ bây giờ làm clip intro tôi nhất là tháng nữa. Tôi chỉ nói là mời anh em đến shop tôi thì là đỡ rồi tháng 12 tháng 1 đúng không? Ủa thế nhanh. Game hài mà kinh dị giấu đâu mà sợ, đúng rồi, toàn game hài mà. Không, nhưng mà chúng con game kinh dị nó thật với game vừa tôi cũng có thể loại cũng chơi nhiều game kinh dị rồi, cũng đó cũng phải nói là nó nhảy số nhanh mà nó cũng nói là nó cũng tốt, nhưng mà một số con có thật một số trường đoạn ấy. Một số trường đoạn là tôi cũng phải sợ ốc ấy. Cảm ơn anh em anh Nguyễn nhé. Đây chơi gì đấy ông vừa ôm con vừa xem nữa, tiếp anh em anh Nguyễn khổ đang trông con à? Ôi, trông con lại xem bác giúp chơi thì trên cháu nghe thấy sau này chỉnh bệnh chỉnh sửa chết bệnh bố. Bạn này em có bầu chứ sao anh có bầu cưới đó em nhé em nhé. Dạo này bậc quá tập phim đi của anh em bị có nhờ phim thủ à? Phim thủ hay là cái gì? Ông giả sợ làm content mà anh em đúng rồi. Tôi nói chung là tôi không biết là giả sợ, chỉ có một số trường đoạn là sợ thật thôi nhá. Tôi giờ sợ em đang coi lại con Podia Diafather anh chơi tới thông báo nên vào ngay, ok Hồng đi lên thôi. Đây game thôi anh em ạ. Hôm nay cũng chẳng có cái trò gì, chiều nhật trời nó âm u. Thời tiết Hà Nội mấy hôm nay nó ấm áp rồi. Cái đợt vừa tôi vào trong thành phố Hồ Chí Minh thì ngoài Hà Nội rất là lạnh, mà khi mà tôi về thì rất là chuyện đấy, thời tiết nó lại ok. Như là khoảng tầm một tuần gần đây thời tiết khá là ấm áp, nên là anh em ở ngoài Bắc, anh em ở Hà Nội có đi chơi thì cũng rất là đơn giản, cầm áo khoác gió thôi là chúng ta đủ vui rồi, chứ không đến độ lạnh nữa. Hà Nội hôm nay nó vui, chả trò gì thì thôi lên online này stream với anh em cho trò vui. Hôm nay chơi game kinh sĩ game hài, tôi không biết phải gọi con này là con game kinh sĩ game hài đấy anh em ạ. Đấy, Việt Nam nắng rồi anh em Thăng Long, anh em đừng có kêu ta Việt Nam nữa. Tôi tất với anh em là bọn tôi vào trong Sài Gòn thời tiết xuống bãi cúc của thầy, thời tiết siêu hay luôn, thứ nhất là ok độc thật, nhưng mà nó không oi, đó, nó không oi nhá, kể cả là có đi ở ngoài nắng, thậm chí là bọn tôi vào quán cà phê bọn tôi ngồi, mặc dù bên ngoài trời đang nắng to nhưng bọn tôi vào quán cà phê, tức là ngồi ngoài hè với cà phê tôi chỉ phải bật cái lọc che mát lá mát luôn, gió rất mát này. Chứ đâu phải như ở ngoài này đâu anh em ơi, ngoài này lại trời mà nắng anh em, chiều khi anh em ngồi trong điều hòa. Chứ anh em mà ngồi bất kỳ đâu thì anh em ngồi dưới gốc cây, anh em ngồi trong bóng râm vẫn phải đồng bình thường. Anh em bỏ kêu cai, nó nhanh. Anh em chưa ra Hà Nội bao giờ, chưa được biết cái nóng mùa hè bao giờ, đừng có kêu ca nắng đi, mệt người. Cảm ơn anh em COV nhé, cảm ơn anh em COV. Cứ kêu ca mệt người, đã là cái gì? Bò ra ngoài Hà Nội có mà chảy mỡ hơi chạy vào Nam không được. Do anh đi tháng 12 à? Tức là do ở trong tôi đọc một bài là người bạn thì họ bảo là anh vào cái mùa này là mùa khá là đẹp của Sài Gòn. Tức là mùa này là cái mùa mà nó mát mẻ nhất của Sài Gòn. Tôi chỉ biết là cái đúng không, mà nói chung là tôi thấy trời rất là nắng nóng, nhưng mà như vậy vào trong râm mát là luôn là rất là thích, tôi biết thích. Cuối tháng 12 tới Thunder the Forest ra bản chính thức, anh có chơi không anh tôi chưa biết nữa. Đến lúc đấy tính anh em nhé, bây giờ tôi chơi game thì nó gọi là hướng cho anh em giàu rồi. Mình bây giờ tài sản là tầm vài nghìn tỷ, nói chung là sở chim thì sở chim thôi, còn chơi cũng vui như vậy nhé. Cảm ơn anh Nguyễn nhé. Bình thường xem chung với vợ và hôm nay đi ăn cưới à? À, vợ đi ăn cưới à? Check kỹ nhé, có đúng vợ đi ăn cưới không nhé? Đi lại trời lách. Vài nghìn tỷ Zimbabwe, tiếng cười của chú Dũng lúc trước xưa đâu. Ôi dồi ôi giời, chú già rồi, cười đau nữa già thì có cái không cười đâu. Thôi mà chơi game anh em nhé. Còn cái con game mà tôi thấy thời gian gần đây người anh em cũng để cho tôi chào bạn tất cả một đống nhá. Hôm nay chắc đi chơi thì nhiều xào vào muốn thế. Có khi tôi lại chìm nói vào ngay, và chắc có cái nhiều xào khổ. Đuổi. Nhiều anh em cũng bảo tôi chơi trò này, trò rất là nhiều lần các bạn tôi chơi trò này rồi.
Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tới với cái trò chơi này. Tôi không biết là game có ra gì không, nhưng mà mình phải cảnh báo tất cả mọi người điều như này. Nếu mà anh em đang một cảnh vui thì sản phẩm nó có rất ngay sự chỉ nhé. Nếu một cảnh vui nó thật mấy game rồi thì cho nhanh. Ok, tôi sẽ đếm từ 3 đến 1 để cho anh em tắt sự chỉ. 3, 2, 1, tắt sự chỉ. Đấy. Hôm nay thì tập anh em là bật quảng cáo nhé, không có nói nhiều, không có thắng một này thắng hai này, nói thẳng luôn là bây giờ bật quảng cáo luôn, ok chưa? Không có anh bảo là ông bố bảo bật quảng cáo luôn, nói thẳng luôn, số shipper rất trên 75 này, nói thẳng là bật quảng cáo, ok? Nhưng thì khai trương chi nhánh mới của kênh BG Shop tại số 40 đường Nguyễn Hữu Nghĩa, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi sẽ có rất nhiều cái khuyến mại dành cho các anh em khi truy cập vào